Nguyên Thành và Trà Giang đã thành vợ thành chồng. Chúng ta hãy cùng chúc cho niềm vui hạnh phúc của cô dâu và chú rể. Chúc họ sẽ mãi mãi đi chung trên một con đường được xây bằng tình yêu và hạnh phúc. Và để minh chứng cho tình yêu, minh chứng